TH Becker, ông ấy có một công thức thought là suy nghĩ, feeling là cảm xúc. Vì suy nghĩ thì mình tạo ra cảm xúc, có cảm xúc thì nó thúc đẩy hành động, và hành động nó tạo ra kết quả. Thế nếu mà mình tin vào cái điều gì thì cái kết quả nó hiện ra. Những cái thứ này được gọi là thế giới ở bên trong, result kết quả là thế giới ở bên ngoài, inside và outside. Thế nếu ở bên trong mình nghĩ về người chồng hoặc người vợ, đúng không? FA người ta nghĩ người vợ, chồng, người vợ. Thế mình nghĩ về nó, thế mình chỉ nghĩ về nó thôi, mình có cảm xúc về nó. Xong đến cái phần hành động mình không hành động thì kết quả nó sẽ ra. Mình muốn có một anh đầu trọc áo đen làm người yêu mình, đúng không? Ông anh chỉ nói ví dụ thôi, không phải anh đâu. Mình muốn một người đàn ông giỏi giang làm người yêu của mình, thì mình muốn, và kết quả thì mình đang không có. Như vậy là cái bảng này gọi là bảng cân đối trong và ngoài nó đang đánh nhau, thì ở đây xuất hiện sự khó chịu, khó chịu. Trong thì muốn, ngoài thì chưa có, thì xuất hiện sự khó chịu. Và cái sự khó chịu này nó chỉ được giải quyết khi mà chúng ta có cái cầu nối ở đây, được gọi là hành động. Khi mình hành động thì mình sẽ thông được cái thế giới bên trong và thế giới bên ngoài. Nếu mình nhìn thấy một anh mà đúng là người yêu của mình rồi, việc của mình là hành động, là mình phải ra mình nắm tay anh và nói rằng là em yêu anh như mèo yêu cá rán, thì kết quả là mình sẽ có một anh người yêu, đúng không? Nhưng mà lần đầu tiên mình làm thì nó sẽ thất bại. Mình bảo em yêu anh như mèo yêu cá rán, thế là nó bảo là cút. Thế khi nó bảo mình là cút thì nỗi sợ hãi bắt đầu xuất hiện, và người ta có những nỗi sợ rất là lớn. Thứ nhất là sợ bị từ chối, thứ hai là sợ bị phán xét, thứ ba là sợ thất bại, và thứ tư là sợ bị ảnh hưởng đến cái tự tôn cá nhân của mình. Và những cái tử huyệt cảm xúc của ở trong cái cuốn sách này có tên là tử huyệt cảm xúc, nó có 4 cái tử huyệt. Một là tử huyệt về bản thân, nghĩa là những cái gì mà làm tổn hại bản thân của họ, nó sẽ cảm rất đau khổ, như là tự do này, rồi là nỗi đau về thể xác, nỗi đau về tinh thần này, rồi là bề ngoài vẻ xinh đẹp. Đàn ông thì sợ yếu, mà đàn bà sợ xấu, đúng không? Các chị em rất là thích bôi chát các loại này chỉ để cho mình trông ngon ngon hơn thôi. Đấy được gọi là lừa đảo ấy. Lừa đảo ấy. Chị em rất lừa đảo, đúng không? Độ nọ độ kia, maximize cái gì ấy, 500 xôi 1000 láng. Độ mà lừa đảo. Thế nên là mỗi một người đều có một cái tử huyệt và tử huyệt bản thân. Thế nếu mà cái gì mà ảnh hưởng từ về bản thân thì mình sẽ không dám làm, và cái nỗi sợ hãi nó sẽ tập trung vào 4 cái huyệt đấy thôi. Thứ nhất là từ huyệt bản thân, thứ hai là từ huyệt về tình yêu, tình cảm. Nếu mà mình làm một việc gì nó mà ảnh hưởng đến những người thân xung quanh mình, tình yêu này gồm có tình yêu cha mẹ, tình yêu đồng loại, con cái, gia đình nữa, chứ không phải tình yêu nam nữ không. Thì mình mà làm cái việc gì đó mà nó có nguy cơ ảnh hưởng đến tình cảm của mình, thì cái nỗi sợ hãi ngăn mình lại. Từ việc thứ ba là từ việc về tiền bạc. Nếu mình làm một việc gì đó mà nó ảnh hưởng đến tiền của mình thì mình sẽ sợ và mình không làm. Ví dụ như bây giờ mình đang có nhận được một khoản thu nhập từ cái công việc cũ là 10 triệu đồng một tháng. Thế là cái nỗi sợ hãi nó làm cho mình cứ nhận được 10 triệu suốt. 5 năm trước đây 10 triệu, 5 năm tiếp theo vẫn được 10 triệu. Và mình không dám thay đổi đó vì mình sợ ảnh hưởng đến cái số tiền mình đang có, cho mình đã không dám thay đổi công việc. Thế cho nên là hầu hết mọi người sẽ chết đi ở cái thứ công việc mà họ vẫn đang làm, và họ không có thành công rực rỡ là như vậy. Cho nên là đang có 10 triệu thì rất sợ mất, cho là thôi cứ làm đây 10 triệu, không làm công việc mới nữa, không làm gì mới nữa, và tiếp tục nhận 10 triệu. Mỗi một năm thì tăng lương khoảng 10 hoặc 20%, sống đến 60 tuổi lương mới được có mấy chục triệu. Mấy chục triệu thì không bằng anh làm nửa ngày. Thế nếu mà mình dám làm cái việc kinh dị như thế thì mình mới ra nhiều tiền được. Thì đấy được gọi là vượt qua sợ hãi như vậy. Thế như vậy là mình cần phải hành động. Nhưng mà từ cái suy nghĩ này rồi ra cảm xúc này, cảm xúc nó đủ mạnh thì thúc đẩy hành động tạo kết quả.
nhưng mà hầu hết mọi người họ sẽ dừng đấy, không hành động. Tin không đủ lớn, cảm xúc không đủ mạnh, không hành động, kết quả không có, và sống một cuộc đời mơ nhạt. Sống cuộc đời mơ nhạt. Cho nên là mình cần phải có một cái niềm tin rất là mãnh liệt vào cái việc mình cần làm. Khi mình đi bán hàng thì mình có niềm tin vào cá nhân mình đang là người tốt, mình là người tốt, sản phẩm mình tốt, và nếu mà khách hàng mua sản phẩm mình thì họ sẽ, cuộc đời họ sẽ tuyệt vời rất nhiều. Thì đây gọi là niềm tin. Mình tin vào mọi thứ xung quanh mình để mình làm, mình tin vào thứ mình nhận, mình sẽ làm. Được gọi là tin những gì mình làm và làm những gì mình tin. Thế nếu mà mình không tin thì mình không làm được. Thì ở đây nó có một cái bộ quy tắc để mình có thể trở nên mạnh mẽ hơn trong cái việc mà vượt qua nỗi sợ hãi. Thứ nhất là mình phải có niềm tin mạnh mẽ vào những gì mình làm. Niềm tin nó đứng ở trước suy nghĩ. Mình tin rằng là mình sẽ là nhân viên bán hàng giỏi thì mình thành nhân viên bán hàng giỏi. Mình tin mình là lãnh đạo tốt, mình sẽ thành lãnh đạo tốt. Mình tin mình là người quản lý tài giỏi thì mình sẽ thành người quản lý giỏi. Nếu mà mình không tin thì mình không trở thành được. Cho nên mình không thể trở thành cái gì mà mình không tin. Mình sẽ không làm cái gì mình không tin. Niềm tin nó tạo suy nghĩ tạo ra cảm xúc thúc đẩy hành động, và hành động để tạo ra kết quả. Cho nên là mình cần phải có một niềm tin cực kỳ mạnh vào việc mình đang làm. Nguyên tắc thứ hai là mình cần phải dũng cảm. Mình có niềm tin rằng là mình làm cái việc này thì mình sẽ thu nhập rất cao, nhưng vì nỗi sợ hãi nó tạo ra sự nghi ngờ. Sự nghi ngờ nó tạo sự không thoải mái, nó tạo ra sự không sẵn sàng, nó tạo ra cảm xúc tiêu cực. Nhưng mà hầu hết mọi người thì không vượt qua cái thứ đấy được. Mọi người chỉ hành động khoảng trung bình khoảng 0,7 lần thôi. Tức là có rất là nhiều người đã không làm gì cả. Thế cho nên là mình cần phải dũng cảm. Mình phải chấp nhận những cái thất bại. Mình phải dám chấp nhận cái việc nghi ngờ, mình vượt qua sợ hãi. Mình phải, nói chung là hành động như người điên, rất khùng, rất quái dị. Thì đây hầu hết là những người mà họ làm những việc kỳ dị thì họ đều vượt qua sợ hãi rất lớn. Ví dụ như là ông Trương Đình Tuyển, khi mà những cái năm 97, 98 ông ấy làm cái đường ra đảo Tuần Châu thì tất cả mọi người đều bảo ông điên, và nếu ông không có sự dũng cảm thì ông không làm tiếp cái việc này. Rất nhiều người bảo điên, có cả gia đình, cả đồng nghiệp, cả những người ủng hộ ông ấy trước đây, ngân hàng đều bảo ông điên, là ông này bị điên. Thế nhưng mà khi ông ấy đủ dũng cảm, ông vượt qua, ông lấp được cái đường ra đảo Tuần Châu thì bây giờ ông là chúa đảo Tuần Châu luôn, mà ông giờ quá giàu rồi. Thì hầu hết mọi người tại sao cái đảo nó vẫn nằm đấy hàng triệu năm nay, sao chả có ông nào lấp cả, hàng nghìn năm nay con người sống ở đấy, thế nhưng mà tại sao không có ông nào lấp? Đến khi một người đủ dũng cảm họ làm thì thành công mới đến. Điều thứ ba là chúng ta cần phải có cái lòng yêu thương rất là mạnh mẽ vào những người khác. Yêu gia đình, yêu bố mẹ, yêu đồng loại, yêu quê hương. Nếu mà anh không yêu quý bố mẹ anh thì anh không có mặt ở đây. Anh không yêu quý con anh thì không có mặt ở đây. Mẹ anh bị chấn thương sọ não ngã cách đây khoảng nửa năm, ngày mùng 4 tháng 4 năm 2015, chấn thương sọ não ngã vào viện. Và khi mẹ anh vào trong viện đấy thì tưởng là sẽ chết. Anh từ Hà Nội chạy về Hải Phòng đưa mẹ vào viện xong, ngay trong đêm hôm đấy mẹ anh vẫn chưa tỉnh, nằm cấp cứu trong viện. Anh lập tức lộn trên Hà Nội và là đứng giảng lớp 500 người. Vì anh hiểu là mẹ anh không muốn anh ngồi ở nhà và khóc lóc. Vì anh yêu mẹ anh cho anh cần phải làm nhiều hơn. Vì anh yêu mẹ anh là lớp học anh phải lớn hơn, tiền anh kiếm phải nhiều hơn. Cho là khi cái tình yêu thương thúc đẩy mình hành động, mình sẽ không dám làm rất nhiều việc cho mình. Mình nghĩ rằng làm cho mình thì mình kiếm được tiền cho mình thì mình sẽ không dám làm. Nhưng nếu con cái mình, người thân của mình gặp nguy hiểm thì mình sẽ dám làm. Mình thậm chí còn chết thay được họ. Cho là việc đứng ở trên sân khấu nói chuyện hay là gặp khách hàng để bán hàng không có ý nghĩa gì nữa. Cho cái tình yêu thương của mình phải đủ lớn, và mình phải đưa cái tình yêu vào hành động của mình. Bao số các bạn đây là rất là yêu gia đình của mình, rất yêu bố mẹ của mình. Thế nên là khi mình yêu gia đình của mình thì mình phải hành động, mình phải làm bất chấp để mình giúp được người ta, chứ không phải mình yêu mình cứ đứng đấy mình nói là yêu. Khi mẹ bị tai nạn thì không phải anh về anh bảo ui giời mẹ ơi con thương mẹ quá, mẹ ơi con thương mẹ quá, mẹ ơi mẹ tỉnh dậy đi, thì không có gì xảy ra cả. Việc của anh là phải hành động, phải kiếm được nhiều tiền hơn. Thì
mới cứu được mẹ. Thì đấy gọi là tình yêu và nó biến thành hành động như vậy. Nếu anh không phải là có 4 đứa con thì anh không làm những việc mạnh mẽ như vậy. Nếu chỉ có một đứa con thì không mạnh mẽ như vậy. Cho nên tình yêu những người thân xung quanh mình, họ không phải là rào cản mà họ là động lực. Có rất nhiều người bảo rằng tôi có con nhỏ cho nên tôi không thể nào đi làm cái việc này được, vì tôi có bố mẹ già cho tôi không làm cái việc này được, vì tôi có gia đình, vì chồng tôi không đi làm cái việc kia được. Đấy chỉ là lý do và họ biến tất cả những người xung quanh họ trở thành rào cản của họ. Nhưng những người mà biết vượt qua sợ hãi, họ sẽ biến những người xung quanh họ trở thành động lực. 4 đứa con không phải rào cản, 4 đứa con là động lực. Mẹ già bị bệnh không phải rào cản, đấy là động lực. Bố anh rất là nhiều tuổi rồi, ngoài 70 tuổi, đang chăm sóc mẹ anh, không phải rào cản, đấy là động lực. Thì mình cần phải đưa cái tình yêu của mình vào hành động. Khi mình yêu thương người khác, mình hành động bất chấp sợ hãi. Nếu một ai đó trong gia đình mình gặp nguy hiểm, mình hành động bất chấp sợ hãi. Nếu một đứa con của mình mà bất hạnh, mình hành động bất chấp sợ hãi. Có rất nhiều người họ để nỗi sợ hãi ngăn cản và cuối cùng con cái người thân của họ sống rất khổ. Nên là hãy nhớ là đưa tình yêu của mình vào. Điều thứ tư là mình phải có những mục tiêu rõ ràng. Sự rõ ràng thì mang lại sức mạnh. Sự rõ ràng thì sẽ mang lại sức mạnh. Khi mà mình không biết cái xe Vespa lớn là gì. Ở đây là bao số các em gái đây rất là thích cái xe Vespa lớn. Xe rất đẹp đúng không? Thời trang, ngồi lên trông chân nó dài, lưng nó thẳng, mông cong đẹp. Thời trang mà. Thế nhưng mà khi mà mình không có mục tiêu rõ ràng, mình chẳng có nhu cầu để sở hữu cái xe cả. Nhưng khi mình đã quyết định rằng là mình cần phải có cái xe Vespa lớn, thì bắt đầu mình đi ra đường mình nhìn thấy rất nhiều xe Vespa, đúng hay sai? Thế sau bắt đầu mình biết là cái xe này nó có mấy màu, màu xanh, màu đen, màu đỏ, màu vàng, màu trắng, đúng không? Là mình biết rõ ràng là xe có mấy màu. Sau mình đi ra đường mình nhìn thấy rất nhiều xe, mình phát hiện là bạn bè mình cũng có rất là nhiều người đang đi cái xe này. Sau trên đường mình đi, mình nhìn thấy có rất nhiều đại lý bán xe Vespa, trong khi trước đấy mình chẳng nhìn thấy gì cả. Và bắt đầu mình biết cái xe này bao nhiêu tiền. 70 triệu ví dụ thế đi. Thế 70 triệu mà mỗi một tháng mình tiết kiệm 1 triệu thì 70 tháng mình sẽ có cái xe. Mình biết nó là 70 triệu rồi, con số nhá. Thì 70 tháng mới có. Thế tính 70 tháng thì tính ra nó nhiều năm quá. 70 tháng là bao nhiêu năm? 70 tháng là đâu đấy khoảng 7 năm đúng không? Khoảng 7 năm. Khoảng hơn 6 năm, gần 7 năm. Thế thì lâu quá, 7 năm nữa người ta không đi Vespa nữa rồi. 7 năm nữa người ta đi cái xe khác rồi. Người ta đi cái thứ khác không phải là xe gắn máy nữa rồi. Thế lâu quá, thế mình bắt đầu mình nỗ lực thôi không phải là tiết kiệm 1 triệu đồng nữa mà phải bỏ vào đấy 5 triệu. Mình bỏ vào 5 triệu thì khoảng hơn 1 năm sau, 1 năm 2 tháng sau thì mình sẽ có đủ tiền mua cái xe, cộng với đăng ký, cộng với dán, cộng với mua cái đồ phụ thêm cho nó nữa. Thế 1 năm 2 tháng vẫn lâu quá, làm là cuối năm phải có. Từ giờ cuối năm còn 4 tháng nữa, làm sao phải có xe để đi Tết. Thế bắt đầu mình đưa ra kế hoạch rất rõ ràng. 4 tháng 70 triệu, mỗi tháng phải bỏ vào khoảng 18 triệu đúng không? 18 triệu hơn. Thì đến cuối năm hết tháng 12 sẽ có một cái 70 triệu. Mình mang cái 70 triệu ra đại lý và mình mang xe Vespa về vào Tết mình sẽ có xe mình đi. Thì đấy được gọi là sự rõ ràng, nó mang lại sức mạnh. Nếu không có cái con số 70 triệu thì mình không có động lực gì để tiết kiệm mười mấy triệu tháng. Mình sẽ không có động lực để làm thêm. Thế bây giờ công việc mình bảo mỗi tháng phải bỏ 10 mấy triệu vào, nhưng mà công việc của mình đang làm chỉ cũng có 10 mấy triệu thôi. Thế bỏ tiền tiết kiệm hết mua xe thì không có gì ăn. Thế bắt đầu mình đầu óc mình vận động và mình tìm thêm những công việc khác để mình làm. Thế mà mình nhìn lên mình đang là trưởng phòng, mình nhìn lên cái ông trưởng phòng ở cấp cao hơn, mình thấy ông nhiều tiền hơn, thế mình phải làm gì để mình có nhiều tiền như ông này. Nhìn xem thử ông bạn bên kia ông có nhiều tiền không, nhìn thử xem
mấy cái ông đã kiếm hàng trăm triệu mỗi tháng, ông làm gì? Đó là mình học theo, thì đấy gọi là sự rõ ràng, mang lại sức mạnh. và mình làm thì mình cần phải có khi mình làm thì mình cần phải có cái mục tiêu rất rõ ràng. Cái mục tiêu này khi chúng ta đặt mục tiêu thì mục tiêu nó phải cực kỳ cụ thể, nó gọi là phương pháp lập mục tiêu SMART. SMART, specific, nghĩa là nó phải cụ thể, measurable, nghĩa là định lượng, acceptable, nghĩa là được chấp nhận, realistic, khả thi, và timeline, thời gian hoàn thành. Có rất nhiều người họ đặt mục tiêu không SMART thì họ không hoàn thành được mục tiêu ấy. Em muốn có nhiều tiền, nhiều là bao nhiêu? Em muốn có càng nhiều càng tốt anh ạ. Nhiều là bao nhiêu mà họ không vĩnh viễn, họ không phải có nhiều tiền. Nhiều tiền là bao nhiêu? Cụ thể làm việc gì ra tiền? Định lượng là bao nhiêu tiền? Có được chấp nhận hay không? Nếu mà bây giờ tôi muốn là từ giờ cuối năm kiếm 1 triệu đô, khoảng 20 tỷ, được, về mặt khả năng có thể làm được, nhưng có được chấp nhận không? Vì mình sẽ phải bỏ nhà mình đi suốt, mình sẽ phải làm những cái việc, mình sẽ phải làm việc xuyên từ ngày này sang ngày khác, làm hết lớp này sang lớp khác, và làm thêm nhiều công việc khác nữa, và đi suốt. Thế nếu mà đi suốt thế thì những người sống xung quanh mình họ có chấp nhận không? Điều kiện khả năng có được chấp nhận không? Mẹ mình đang bệnh, liệu mình cứ bỏ đi suốt thế thì có được chấp nhận? Vợ mình có cho mình đi làm việc đấy không? Thì khi mà mình đặt mục tiêu thì mình phải xem là những người xung quanh mình họ có chấp nhận không. Nếu bây giờ mình đi làm công việc là bán hàng để có thể kiếm được khoảng 50 triệu một tháng thì mình phải gọi rất nhiều cuộc điện thoại, thậm chí gọi ở công ty xong về nhà vẫn phải gọi điện thoại. Thế bây giờ mình về nhà mình ôm cái điện thoại, mình cứ gọi cho khách hàng đấy, thì ông chồng bà vợ mình họ có chấp nhận không? Đấy. Thế nếu mà không được chấp nhận thì không được, không chấp nhận không làm được. Rồi nó khả thi. Có rất là nhiều người khi anh hỏi là mục tiêu năm nay em muốn kiếm bao nhiêu tiền, anh ấy mắt sáng lên và nói em muốn kiếm 1 triệu đô. Thế bây giờ một tháng em đang kiếm bao nhiêu tiền? Em đang có 10 triệu đồng. Từ giờ đến cuối năm còn 6 tháng nữa. Nếu mỗi tháng nếu cuối năm muốn kiếm 1 triệu đô thì từ giờ đến 6 tháng nữa là mỗi một tháng thì em phải kiếm đâu đấy khoảng 200.000 đô. 200.000 đô nghĩa là khoảng 400 triệu. 400 triệu là gấp 40 lần thu nhập của em bây giờ. Em có công việc gì mới, có yếu tố gì để có thể nhân thu nhập mình lên 40 lần ngay trong tháng này không? Anh bảo không. Thì như vậy là nó không khả thi. Và những mục tiêu ảo như vậy nó không giúp người ta hoàn thành mục tiêu được. Và cuối cùng là phải có thời gian hoàn thành bao lâu. Mua cái xe Vespa của tôi sẽ không muốn có xe Vespa lợi ích, nhưng mà ngày nào thì mình có. Tôi muốn kiếm được nhiều tiền, ngày nào mình có. Tôi muốn trở thành chủ doanh nghiệp, ngày nào mình phải trở thành chủ doanh nghiệp. Tôi muốn có một công ty có 100 công nhân, 100 nhân viên, ngày nào mình phải có. Và khi mình có thời gian hoàn thành, mình chia nhỏ ra thì mình sẽ đạt được mục tiêu của mình.